Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Thải Nhi đã trừng trị Dương Văn Chiêu một trận ra trò để trả thù cho Long Hạo Thần. Vết thương không quá sâu nhưng cũng đủ để cho hắn nhận một bài học thích đáng. Bóng đêm buông xuống khi Long Hạo Thần tập tễnh bước ra tủ điếm, lập tức cảm nhận được từng đợt hàn ý đập vào mặt. Nội linh lực trong thể nội đã khô cạn, mặc dù cảm giác từng đợt suy yếu kiệt lực, nhưng nội tâm hắn mãnh liệt, bất chấp tất cả, trèo trống từng bước đi ra tủ điếm, hướng nơi ước định mỗi ngày với Thải Nhi mà đi đến. Từng bước đi về phía trước, tầm mắt Long Hạo Thần đã có chút ít mơ hồ. Hàn ý ban đêm dần dần xâm nhập thân thể của hắn. Long Hạo Thần rốt cục không cách nào đứng vững nữa, té phát té ngã trên mặt đất. Sau khi đánh trọng thương Dương Văn Chiêu, Thải Nhi liền đi đến phòng Long Hạo Thần, nàng có chút mờ mịt, chân tay luống cuống, hắn sao không có ở chỗ này? Thân hình lóe lên, Thải Nhi tự như một luồng khói xanh xuyên qua cửa sổ, một lần nữa mới xuất hiện ở trên đường phố, Thanh Trúc trượng nhẹ nhàng gõ. Chậm rãi hướng tủ điếm mình ở đi tới. Trong lúc bất chợt nghĩ tới cái gì đó, hắn có thể hay không tới đó, nhưng mà đã trễ thế này, làm sao mà có thể? Mặc kệ, cho dù hắn có đến hay không, chỗ kia là nơi cuối cùng rồi. Long Hạo Thần đã rất khó giữ vững ý thức của mình rồi, không ngừng lặp lại ngã xuống, làm cho hắn càng trở nên suy yếu. Lúc này, thậm chí hắn còn không thấy rõ cảnh vật trước mắt. Thanh âm quen thuộc làm thần trí hắn miễn cưỡng thanh tỉnh mấy phần. Là nàng sao? Hay là ta đã nghe nhầm? Long Hạo Thần, thanh âm Thải Nhi mang theo lo lắng vang lên. Thấy Long Hạo Thần té ngã, Thải Nhi nhất thời có chút lo lắng, liền vội vàng ngồi xổm người xuống, vươn tay ra đỡ hắn. Trên y phục hắn có chút ẩm ướt, hiển nhiên đã bị sương đêm thấm vào, thân thể hắn khẽ run lên từng chập, hơi thở vô cùng không ổn định. Hắn suy yếu như vậy mà còn băn khoăn vấn đề ước hẹn cùng nàng, bất kể trong nội tâm nàng có bao nhiêu bất mãn, vào giờ khắc này cũng đã không còn sót lại chút gì. Huống chi, hắn vốn cũng không phải là cố ý thất hẹn. Cũng trong lúc này, tại Liên Minh chấp pháp phủ, Hàn Khiếm lúc này về mặt xương lạnh cứng, ở trước một cái bàn lớn, tiếng vang thật lớn lúc nãy là do hắn vỗ vào bàn mà phát ra. Trong lòng Hàn Khiếm lửa giận hừng hực, thiêu đốt. Hắn có thể không tức giận sao? Không chỉ là hắn mà kỵ sĩ thánh điện trú đóng ở thánh điện Liên Minh cao tầng cũng đều rất tức giận. Thậm chí cả cái vị cửu giai bình thường đều bế quan tĩnh tu kia cũng bị kinh động rồi. Là người có hy vọng nhất của kỵ sĩ thánh điện vượt vòng đấu loại thứ nhất. Hơn nữa, trường giới kỵ sĩ Dương Văn Chiêu còn có linh lô, vậy mà ở ngay chỗ của mình bị trọng thương. Hơn nữa, không nghi ngờ chút nào, người đả thương hắn là người của thích khách thánh điện. Vô luận là kỹ năng hay là tinh kích linh lô, tất cả dấu hiệu đều rõ ràng như ban ngày. Ngồi đối diện Hàn Khiếm tại sau bàn là một lão giả vóc dáng cao gầy, một thân áo đen hết sức bình thường, nhìn qua đều không thấy rõ được tướng mạo của hắn. Hàn Khiếm ở kỵ sĩ thánh điện, địa vị tôn sùng, nhưng trước mặt vị này cũng không dám cản quấy. Ảnh Tùy Phong cũng không có mặt bởi vì Hàn Khiếm nổi giận mà sinh ra tâm tình dao động. Yên lặng một hồi mới lên tiếng, xảy ra chuyện lớn như vậy, ta tự nhiên sẽ cho người lời giải thích. Sắc mặt Ảnh Tùy Phong một mực bình tĩnh bởi vì chuyện này đột nhiên trở nên có chút quái dị, trầm giọng nói: trải qua tối hôm qua kiểm tra đối chiếu sự thật, chuyện đã có manh mối. Xuất thủ đích xác là thích khách trong thánh điện, vì thế ta đại biểu bổn thánh điện hướng kỵ sĩ thánh điện tạ lỗi. Hàn Khiếm nghe thấy thế, nhất thời không kiềm được giận dữ, thật sự là muốn đem tên thích khách kia hành cho một trận ra ngô ra khoai. Thế nhưng sau khi Ảnh Tùy Phong nói cho hắn biết thân phận của thích khách kia, Hàn Khiếm kinh ngạc một hồi, sau cũng dễ hiểu vì sao thánh điện lại không muốn làm lớn chuyện này. Thích khách thánh điện sát thương kỵ sĩ thánh điện tham gia liệt ma đoàn thi tuyển thanh niên tài tuấn, căn bản giấu giếm không được, tính chất lại càng vô cùng ác liệt, một cái không tốt sẽ chạm đến căn bản đến lục đại thánh điện liên minh. Nhưng ngoài mọi sự dự liệu chính là kỵ sĩ thánh điện đối với chuyện lần này lại tỏ vẻ trầm mặc, cũng không có hướng thánh điện liên minh đệ trình tố tụng. Thích khách thánh điện bên kia thì càng thêm trầm tĩnh, song phương thật giống như coi như chưa từng có chuyện này phát sinh qua. Cho dù trong liên minh bộ những mấy đại thánh điện liên minh ủy ban ủy viên khác tới cửa hỏi, kỵ sĩ thánh điện cùng thích khách thánh điện cũng đã thống nhất, chỉ nói là hiểu lầm. Hai đại thánh điện cũng giữ vững ăn ý, những thánh điện khác tự nhiên cũng sẽ không nói gì nhiều, dù sao chịu thiệt cũng không phải là bọn họ. Về phần người ta giải quyết như thế nào, bọn họ nghe ngóng không được. Đến đây thì cũng hết tập 31 Thần Ấm Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.